Phía Nam có chợ An Đông, chợ Tân Bình chuyên bán sỉ quần áo, thì ở phía Bắc có chợ Ninh Hiệp mới được mệnh danh là thủ phủ, bán buôn quần áo, vải vóc, phụ liệu của mọi dân kinh doanh quần áo khu vực Hà Nội và các vùng lân cận. Nếu hỏi về chợ đầu mối nào buôn bán quần áo giá rẻ lại đa dạng, bạn sẽ được nhắc rằng lấy buôn quần áo chợ Ninh Hiệp. Chợ Ninh Hiệp hay còn gọi là chợ Nành Ninh Hiệp thuộc làng Nành, xã Ninh, huyện Gia Lâm, cách trung tâm thành phố Hà Nội khoảng 25 km. Xưa kia, Ninh Hiệp được biết đến là một làng nghề thuốc bắc truyền thống với tên gọi là làng Nành. Nếu đi qua cổng làng một đoạn, bạn có thể thấy một ngôi đình nhỏ. Đây chính là đình thờ của ông tổ nghề thuốc của làng ngày xưa. Nhưng trong khoảng hơn chục năm trở lại đây, Ninh Hiệp lại nổi tiếng là nơi có chợ vải và chợ quần áo lớn là bán buôn 95% là nơi tập trung rất nhiều dân buôn quần áo, vải vóc đến đây kinh doanh và lấy hàng. Trước đây chợ vải Ninh Hiệp thường họp vào các buổi chiều. Nay do nhu cầu buôn bán nên chợ vải mở cả ngày, lúc nào cũng nườm nượp dòng người vào ra. Vì là nơi đầu mối bán sỉ nên mỗi ngày ước tính có hàng nghìn tiểu thương từ khắp các tỉnh thành trên cả nước về đây đánh hàng. Chưa kể khách mua lẻ và khách du lịch cũng khá nhiều. Thế nên ngày thường cũng như ngày lễ, thứ bảy cũng như chủ nhật, các khu chợ Ninh Hiệp luôn tấp nập kẻ bán người mua. Đến chợ Ninh Hiệp từ Hà Nội, bạn có hai phương án di chuyển, đó là việc đi bằng xe máy, đi bằng xe buýt hoặc các phương tiện khác như xe ôm, Grab hay taxi. Tuy nhiên, kinh nghiệm đi lấy hàng ở chợ Ninh Hiệp thuận tiện và tiết kiệm chi phí nhất là bạn nên đi bằng xe máy hoặc đi xe buýt nhé. Khi bạn đi chợ Ninh Hiệp đi bằng xe máy từ Hà Nội, bạn sẽ đi qua cầu Long Biên để sang Gia Lâm, sau đó đi theo đường Nguyễn Văn Cử, Ngô Gia Tự thẳng tiến theo hướng cầu Đuống. Sau khi đi qua cầu Đuống, tiếp tục đi thẳng qua đường cấp 3 Yên Viên một đoạn là có thể đến chợ Ninh Hiệp. Và hướng thứ hai cũng có thể đi từ cầu Thanh Trì lên đường cao tốc và đi về hướng Bắc Ninh, và qua đấy thì đến địa điểm chợ Ninh Hiệp ở bên tay trái. Tuy nhiên đi theo chiều này thì bạn phải đi ngược lại khoảng 2 cây số. Ở khu Ninh Hiệp, chợ Ninh Hiệp có rất nhiều khu chợ, trong đó các khu chợ chính tại Ninh Hiệp gồm chợ đầu mối Ba Gia, đây là hàng bán buôn chuyên, khu chợ bán các loại vải, khu chợ Sơn Long và chợ Phú Điền là hai khu chợ mới được quy hoạch lại rất rộng rãi và nằm cạnh nhau. Chợ Sơn Long thì chuyên về các mặt hàng áo nam, còn chợ Phú Điền thì chuyên về các mặt hàng quần áo và phụ kiện thời trang nữ. Chợ này hay là gọi là chợ cũ, chợ xóm 5 là khu chợ cũ nằm cạnh các chợ mới ở trên và chuyên về các mặt hàng phụ kiện đủ mọi lứa tuổi. Khu xưởng gia công quần áo Dốc Lã, ngoài 3 khu chợ chính, các khu chợ cách khu chợ khoảng 3 km có một khu tập hợp rất nhiều xưởng chuyên gia công quần áo với số lượng lớn. Đây cũng là một trong những lựa chọn được nhiều chủ cửa hàng kinh doanh quần áo yêu thích. Vì vậy nên nếu bạn có ý định đặt mua theo mẫu hay để bán thì hãy đến khu Dốc Lã thuộc xã Tường Yên này để có những cái hàng đẹp này. Và kinh nghiệm bỏ túi khi đi lấy hàng quần áo tại Ninh Hiệp. Nếu bạn định mở shop quần áo hoặc lấy đồ mối cho các cửa hàng bán lẻ thì Ninh Hiệp chính là thánh địa cho bạn tham khảo và lấy hàng. Đây là một số kinh nghiệm được tổng hợp từ các chị em bán buôn nhiều năm và lấy hàng ở Ninh Hiệp. Về trang phục lấy hàng, bạn nên mang khẩu trang vì đây là chợ vải vóc nên bụi bặm khá nhiều. Đồng thời tốt nhất là đi giày thấp để tránh đau chân vì chợ rất rộng và dài. Bạn phải đi bộ khá xa để tham quan và khảo giá các gian hàng. Chuẩn bị tiền để lấy hàng. Nếu mang theo tiền thì bạn phải cực kỳ cẩn thận vì chợ đông người và rất dễ bị trộm cắp. Nếu cần rút tiền thì ở chợ có hai áo thun giữ nhiệt cây ATM, một cây ngay ở cổng chợ Nành và một cây còn lại nằm ở khu vực vui chơi của trẻ em. Khảo sát trước khi chọn nơi lấy hàng.
Các mặt hàng quần áo, Áo vải quần. vóc tại niệm chợ Ninh Hiệp có nhiều loại khác nhau, đắt rẻ, xấu đẹp. Do đó bạn nên đi tham khảo giá và kiểu dáng ở quầy hàng áo khác nhau khi lựa chọn gian hàng, sạp hàng ưng ý để muốn mua buôn với số lượng phục vụ cho công việc kinh doanh. Khi mua hàng, bạn nên yêu cầu chủ hàng xuất hóa đơn rõ ràng và là để khi về nhà không bị quên giá nhập và cũng như mặt hàng để làm hóa đơn đầu vào cho trường hợp cơ quan chức năng kiểm tra. Cách trả giá sỉ, nếu mấu chốt việc trả giá có thành công hay không đi lấy hàng ở chợ Ninh Hiệp, bạn tuyệt đối không để Nhiều các giá chủ lên hàng đấy. đọc vị Mua được ấm. bạn là người mới và đang tập Mua hành ấm. đi buôn. Vì các chủ hàng ở đây rất tinh, họ chỉ cần nhìn qua hay nghe bạn hỏi vài câu, họ nhìn ngay bạn là con buôn lâu năm hay vào nghề mới vào nghề. Và đương nhiên mức giá họ đưa ra cũng khác nhau. Gợi ý cho bạn là hãy tỏ ra mình là người đi buôn sành sỏi bằng cách vừa vào bà hàng bạn có thể hỏi một số câu như: dạo này có mẫu nào Tấp mới nập này, hàng hóa về không em? đấy, đồ Ninh Hiệp. Hàng này buôn bao nhiêu? Có hạ giá được không? Mẫu này có đủ size không? Đây lần trước mình lấy hàng ở đây. Đây hàng lấy sỉ mà 95% là lấy sỉ. Đây, ở trên này thì kinh nghiệm đi mua hàng thì chỉ báo với cửa hàng là mình mua sỉ. Nếu mà ai mà chưa đi bao giờ ấy thì cứ báo lại là cho em giá sỉ thì người ta sẽ cho cái giá sỉ. Hay nữa là nếu mà chưa đi buôn lần nào thì nó cũng nói thật với họ là mình vừa buôn lần đầu, cho nên chị anh cho em cái giá sỉ. Đây này, 80k không mặc cả. Bây giờ nó có giá hết như trước, khác trước rồi, giờ nó có giá hết rồi. Cách đây mấy năm là không cho giá như này đâu. Đang nói kinh nghiệm về đi chợ Ninh Hiệp thì nếu mà mình chưa biết thì mình cứ báo với các chủ shop là mua hàng sỉ thì họ sẽ cho giá sỉ. Ở trên này thì cũng không đến mức độ họ hét giá đâu. Xong rồi. Đây là cái khu bán vải. Hôm nay mình đang đi trên cái chợ, một chợ cũ thôi. Đây. Vâng, chào cô ấy. Đây, cho thuê cửa hàng. Không, không. Nào ra mua đi. Bà đang quảng cáo bán rẻ cho giờ sang năm bà nghỉ đây. Đây. Giả bà chỗ treo biển rồi. Đang giả sữa quay biển này. Bà chỗ vải treo biển. Đấy, đây là khu bán vải. Khu cuối chợ, khu bán vải. Khu bán vải. Cúc, bán cúc.
là vải, toàn mua vải. Bên này mua rất là rẻ để mà bán may đồ, tưởng may thì quá đẹp. Đấy là bán sỉ hết, gần như vải ấy, bán sỉ. Đấy, bán cho các nhà máy ấy. Vải, gần như là vải. Này. Bây giờ vải gấm đẹp chứ này. Vải gấm. Vải. Bên này là vùng này là bán vải, chuyên về vải. Bên này chỉ bán vải thôi. Đây là phố vải, gần như là cái khu bán vải. Đây là vải. Ui, đây là vải. Ngon luộc nào. Vải. Ở miền Bắc thì Ninh Hiệp là lớn nhất rồi, không có nơi nào lớn hơn nữa. Đây là cái khu giống như khu bán cái đồ gấm, đồ gì không này. Ui đẹp thế. Khăn. Khu bán khăn. Cũng là vải đấy, nhưng mà vải khăn. Vải nó làm những cái vải đẹp của áo dài ấy. Lại quay lại cái khu quần áo là đi ra thôi. Đúng rồi, đây là cổng ra rồi. Cổng ra của cái chợ chính của Ninh Hiệp. Đấy. Hôm nay cho khán giả qua cái chợ Ninh Hiệp, chợ cũ của Ninh Hiệp. Cái Ninh Hiệp thì được phân ra rất là nhiều khu chợ khác nhau. Đây là cái chợ chính và là chợ cũ. Ở bên kia, bên ấy chợ Sơn Long thì cũng là bán vải. Chợ Ninh Hiệp đã và đang thu hút rất đông các chủ shop, dân buôn đến đây lấy hàng về kinh doanh mỗi ngày. Nếu có dịp, hãy thử một lần đến khám phá ngôi chợ đầu mối Ninh Hiệp nổi tiếng này. Và đây cũng là địa điểm du lịch hứa hẹn đầy tiềm năng của huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.